Máy móc về hàng giá rẻ quá luôn các bạn ơi. Từ mã máy siết ốc này, mã máy khoan này, mã máy mài, rồi là khối pin chất lượng phục vụ tất cả quý khách hàng nhà em. Trời, ngày hôm nay về rất là nhiều mà số lượng lớn, giá siêu rẻ của khách hàng nhà em luôn này. Chỉ từ 150 thôi. Đấy, quất luôn cho em cái thân máy quá là ngon, quá chất lượng luôn mọi người ơi. Đây, ví dụ lưu cho em này, lên luôn cho em là một cái mã máy gọi là con máy khoan đầu kẹp nhá, cực kỳ tiện dụng cho khách hàng nhà em luôn. Một em mã máy khoan đầu kẹp 10 ly nhưng là 3 chức năng luôn mọi người ạ. Trời ơi, em Cuta, một em Cuta này, có ốp kim loại, nhiều khi đi gõ đinh vít đầu tôn mà 3 chức năng. Lực con này khoảng 70 Newton nhá. Chân phổ thông này, chân pin M21, chân pin Makita. Thì các bác nhà em đang xài những cái hệ chân phổ thông có thể tham khảo luôn. Để em gắn thử cho mọi người xem luôn này. Đây, gắn vô này. Wow. Đầu kẹp 10 ly 3 chức năng mà đầu auto lock có khóa trục luôn. Thiết kế phải nó quá đẹp xuất sắc luôn. Logo Cuta này, hàng dập nổi nhá. Hàng dập nổi chắc chắn một điều là hàng công ty rồi. Có ốp kim loại này. Mà giá ngày hôm nay sale này 290.000 cho em nhá. 290 em bao phí ship cho khách hàng nhà em. Nhân hàng kiểm tra ok la trước khi thanh toán cho em. Đó, quất luôn cho bạn này phải nó cực kỳ ok luôn. Rồi mà muốn lớn hơn một xíu đây, con này cũng là như em này. Nói chung là hai cái mã này thực ra thì nhìn nó thiết kế nó gọi là nó cũng cỡ ngang nhau. Qua đầu kẹp 13 ly, còn này đầu 10 ly này. Rồi nó chỉ khác nhau cái to hơn cái đầu này, nhiều em nhá. Đấy, 13 ly nhá, thiết kế nó cũng rất là nhỏ gọn luôn. Tiếp tục một em đầu kẹp 13 ly hàng của Cutan mọi người nha. Cutan chân phổ thông này. Chân pin M21, chân pin Makita thì các sếp nhà em đang cần một cái thân máy chân phổ thông mà giá rẻ hợp lý vừa túi tiền. Này còn hàng công ty, bởi vì những hàng công ty nó mới có logo dập nổi này của các bác ạ. Rồi, gắn thử vô pin nhá. Em thử cho mọi người xem này. Wow, siêu khỏe luôn. 13 ly 3 chức năng. Và con này của nó là 55 Newton nhá. Đó, đầu kẹp 13 ly giúp em nhá. Khoan sắc khoan gỗ này, bắn với tôn hay là búa để hỗ trợ mọi người khoan tường. Motor bờ roulette động cơ không chổi than, có ốp kim loại để mọi người gõ đinh vít đầu tôn. Mà giá ngày hôm nay thì phải nói quá hời luôn rồi. Sale luôn nhá, 400.000 cho em nhá. Sale 400.000 cho khách hàng nhà em. Thân 13 ly của Cutan. Mã này của nó là con KP113. KP113 cho khách hàng nhà em nhá. Rồi bao nhiêu ạ? 400.000 em bao phí ship, bao phí vận chuyển cho mọi người luôn. Rồi nếu mà muốn mài cắt các thứ này, đây, muốn mài cắt các kiểu thì có thể tham khảo cho em sao mà em thân mài. Thân mài stacker nhá, công tắc bóp. Công tắc bóp đây là mọi người tay to tay nhỏ xài ok la luôn. Đó, chân phổ thông nhá. Khoảng cách hai chân pin là 4 phân. Mà đi mài cắt các kiểu luôn. Làm trên cao, làm trên mái ấy. Đấy. 1 này, 2, 3. Rồi. Làm trên cao, làm trên mái mà cần cái hàng pin để sao? Thứ nhất nó an toàn. An toàn tuyệt đối cho mọi người dùng. Và thứ hai của nó cực kỳ tiện lợi luôn nha. Rồi, con này cứ có thân máy các bác quất luôn cho em. Đó, thân máy này, ok này. Có luôn các dụng cụ chắn này, cái cầm này, cái bảo vệ các kiểu thế này luôn. Rồi, giá ngày này bao nhiêu tiền? 330 cho em nhá. 330.000 em bao phí ship cho mọi người. Nhà kiểm tra ok trước thanh toán này. Wow. Rồi tiếp theo mọi người lên cho em một mã máy mài của Cutan. Rồi, công tắc có bóp, tay to tay nhỏ xài ok la luôn. Đặc biệt luôn, con này có thêm tính năng luôn là vỡ đá tự ngát và có gọi là chống khởi động lại. Rồi, em sẽ bật máy nha. Em sẽ bật máy như này và em gắn vô pin lên cho mọi người. Wow, rồi, nó không chạy luôn nha, các bác phải tắt đi, bật lại thì nó mới chạy. Wow, cực kỳ an toàn tuyệt đối luôn này. Góc 1 này, 2 này. Đó, 1 này, 3 góc cao nhất này, 2 và 1 cho bay. Rồi, 3 cấp chỉnh tốc các anh em có thể tùy điều chỉnh trên công tắc cái nguồn cho em. Mà màu xám trên bằng cái này, nó rất là tiện dụng, dễ dàng cho mọi người cầm nắm mài cắt các kiểu. Ngày hôm nay giá sale cho khách hàng nhà em Cutan mã máy mài, công tắc bóp, có dụng cụ chắn này, có tay cổng phụ, có tay mở lưới. Sale nhá, sale giá sale mọi người ơi. 380.000 em trang bao phí ship cho mọi người. Nhân hàng kiểm tra ok. Rồi, các bác thấy không? Chân phổ thông nhá. Nên nếu mọi người cứ có những cái khối pin chân phổ thông này, chân pin M21, chân pin Makita, tham khảo luôn cho em nhá. Đó, các bác thấy không? Giá đã rẻ rồi và ngày với chương trình khuyến mãi cho khách hàng em luôn này. Khi mua một thân này cộng với khối pin bất kỳ nhà em, ok la để hỗ trợ là tặng luôn cho mọi người là một cái sạc. Rồi,
một em sạc bàn như thế này để phục vụ tất cả quý khách hàng luôn. Tặng mọi người một cái sạc. Mọi người mua thân máy này, cộng với một khối pin bất kỳ là tặng sạc. Ví dụ các bác cần một con thân 13 ly hay con thân 10 ly, cộng khối pin, ok tặng các bác sạc này. Đây là bình thường đang bán là 70 đến 100 ngàn luôn. Đó, ok chưa? Rồi ví dụ như các bác mua khối pin 15 cell chẳng hạn, hoặc là 20 cell. Đây nhá, quả 15 cell của Bosun thì em đã bán rất là nhiều ra thị trường rồi. 15 cell thứ nhất này, có báo pin này, chân pin phổ thông này, chân pin M21, chân pin Magta, đặc biệt luôn này, mạch pin của nó là mạch pin 4 MOSFET, xài được cả máy mài, máy cắt, máy khoan bê tông luôn giúp em nhá. 15 cell Bosun thì công ty họ có bảo hành 6 tháng trên toàn quốc, xài được máy zin, máy Nhật, máy hãng cho em nhá. 15 cell 300 ngàn, 20 cell cho em 350 ngàn và em Trang có bao ship bao phí vận chuyển cho mọi người. Đặc biệt luôn, các bác mua một thân máy cộng pin là em có tặng các bác nhà một cái sạc, hoặc mọi người mua 2 pin bất kỳ đó, 2 pin này là cũng có hỗ trợ tặng quý khách hàng em một sạc luôn nhá. Và em vẫn bao ship cho mọi người, ok chưa? Hoan hỉ luôn các bác ơi, vẫn bao ship nha. Nhận hàng được kiểm tra ok trước thanh toán này. Đây ngày hôm nay em có một gọi là một combo. Một cái combo phải nói là giá đang siêu tốt để phục vụ các sếp nhà em. Rồi, combo quạt pin 8 inch. Con này nhá, mọi người nhìn biết rồi đấy. Cái quạt 8 inch này thì thực sự với khách hàng em đã bán rất là nhiều ra thị trường luôn. Thứ nhất là nó xài chân phổ thông này. Ôi con này còn có 2 cấp chỉnh nhá, tốc 1, tốc 2, 2 cấp chỉnh tốc cho em. Con quật thoải mái luôn này. Bởi vì sao? Cổng lồng của nó bằng kim loại và cánh bằng kim loại cho em. Nó rất là cứng cáp nha. Đây nhiều em rất là cứng cáp luôn. Đây em thử gắn thử vô một khối pin này. Rồi, mọi người mà gắn vô cái pin này nhá, nó xài được liên tục khoảng tầm 8 đến 10 tiếng luôn các bác ạ. Đây, bật mở luôn giúp em nhá. Wow, tốc số 1 nha. Và đây là tốc số 2. Rất là mát luôn mọi người ơi, rất là mát luôn. Rồi, cực kỳ mát luôn cho khách hàng nhà em. Mọi người mà có khối pin sẵn rồi thì có thể tham khảo cho em một cái thân quạt. Thân quạt 8 inch hàng Bosun nhá, thân quạt 8 inch không quay, 200 ngàn em bao phí ship, bao phí vận chuyển nha, được kiểm tra ok trước thanh toán. Đặc biệt luôn ngày hôm nay em còn có 10 combo, chương trình là 10 combo nhá. Combo là một quạt với một khối pin 10 cell và một sạc. Bình thường mọi người mua cái quạt này đó, 200 đúng không? Pin là 200. Đó, với sạc tính ra phải là combo này là 450. Tính ra combo này là 450 nhá. Em xin phép combo này thì em chỉ có đúng là 5 thôi. 5 combo cho mọi người. Giá phục vụ, giá sale phục vụ khách hàng em nhá, 380 ngàn. Thôi 360 đi. 360 ngàn, giá là giá thành lý tất tay luôn này. 360 cho em nhá. Gồm một quạt thế này, một cái quả pin 10 cell, rồi ok một sạc cho khách hàng em luôn. 360. Em Trang có bao phí ship phục vụ mọi người luôn. 5 suất thôi nhá. Con này 5 suất thôi. Bình thường bán 400 là đã rẻ lắm rồi. Con này gọi là thanh lý luôn này. 360 cho khách hàng em. Em vẫn bao phí ship ok chưa? Đó, hoan hỉ luôn. Rồi tiếp tục đây, một em thanh lý. Con này là em thanh lý tất tay luôn. Trời ơi, phải nói là thời điểm con này năm ngoái các bác mua bao nhiêu ạ? Thời điểm năm ngoái mọi người mua thành thật bao nhiêu? Các bác nhà em mua đảm bảo với mọi người sẽ về với mức giá khoảng tầm là 650 đến 700 một cái thân quạt này. Thân quạt này là thân quạt pin 10 inch giúp em nhá. Lồng của nó là khoảng tầm 29-30 phân, còn cánh khoảng tầm 25 phân cho em. Vừa xài điện lưới thông thường, vừa xài được pin. Và đây là cái núm xoay điều chỉnh cái tốc độ nhanh chậm nhá. Con này thì các bác mua thân máy này sẽ có là một cái dây nguồn để kết nối vô điện lưới cho em. Thanh lý luôn, thanh lý em lỗ khoảng chấp 200 ngàn, quả 2 đến 300 một cái thân này luôn mọi người ơi. Mọi người tầm này các bác có nhu cầu thì ủng hộ em. Thân quạt 10 inch của Navara như này. Giá phục vụ khách hàng em thanh lý nhá, 350. Thanh lý là 350 ngàn, em Trang có bao phí ship, nhà được kiểm tra ok. Ngoài ra nếu mọi người mà chưa có pin các bác có thể tham khảo combo nhá. Một quạt đây với một combo với pin 15 cell này. Rồi ok này. Một sạc bàn cho em này nào. Rồi ok bao nhiêu ạ? 650. 650 ngàn cho em. Vừa xài điện lưới thông thường, vừa xài pin, cực kỳ ok luôn cho mọi người nha. Có điều chỉnh tốc độ. Rồi, gắn thử vô mọi người xem luôn này. Wow. Bật lên giúp em nhá. Rất là mát luôn. Đi chơi du lịch picnic, trời ơi, quất con này đi đúng là chuẩn bài luôn. Đúng là chuẩn bài luôn mọi người ạ. Rồi, thân máy thanh lý 350. Một bộ pin 15 cell thanh lý 650 cho em. Bao phí ship nhá. Rồi đây, có một cái em mã. Con này là con này gọi con đánh bóng này. Anh em nào làm xe, anh em nào mà có xe chẳng hạn đó, tham khảo cho em một em đánh bóng. Một em máy đánh bóng xe như thế này luôn. Đây, hàng này hàng của
Bosun nhá. Hàng này hàng của Bosun cho khách hàng em luôn. Đây, mọi người lắp vô giúp em nhá. Rồi, gắn vô như này. Rồi, gắn thế này lên cho em nhá. Đó, mọi người thấy không? Gắn này cho em nhá. Một em gọi là con đánh bóng xe hàng của Bosun luôn. Rồi, nhìn hộ em luôn. Nhất cho em này. Công suất là 700W. Đó. Con này có gọi là điều chỉnh tốc độ cho em từ 600 đến 3.700 vòng cho em. 1 2 3 4 5 6 6 cấp chỉnh tốc nhá. Một em gọi là đánh bóng xe hàng của Bosun nhá, giá sale cho mọi người luôn. Đây cắm điện lùi nhá. Cắm điện lùi 220, 380 cho em. 380.000 em bao phí ship, bao phí vận chuyển. Ok chưa? Các bác cần một em đánh bóng xe này, quất luôn mã này cho em. Bosun hàng công ty nhá, bảo hành 6 tháng cho mọi người. Rồi tiếp tục lên giúp em là một cái mã đèn. Wow, đèn pin này quá ok luôn. Thứ nhất có công tắc bật mở, lại còn có 2 cổng sạc USB và lại còn có 3 loại thân đèn để các bác nhà em có thể lựa chọn. Muốn sáng vừa phải hoặc muốn sáng nhiều các bác có thể tham khảo luôn giúp em. Ví dụ con này là cái mã đèn phổ thông nhất mọi người hay sử dụng. Bởi vì sao? Công suất nó vừa phải. Công suất nó vừa phải để các bác nhà em gọi là thứ nhất là tiết kiệm được pin, thứ hai là thắt được lâu này. Đây, ok chưa? Đó. Một cái thân đèn 27W thế này. 150.000 bao phí ship. Ok. Con này là 16 bóng tương 27W nhá. Tiếp tục con này. Con này của nó là 48 bóng tương ứng là 70W cho em, có 2 cổng sạc USB thế này luôn nhá. Giá phục vụ khách hàng em 180.000. Đây, 180 luôn giúp em nhá. Rồi. Wow, con này đặc biệt luôn nhá. Con này đợt này mới về, trời ơi, 2 cấp chỉnh tốc 1 này và tốc số 2, 2 cấp chỉnh độ sáng luôn giúp em. Lại còn có 2 cổng sạc USB. 180.000 cho em Trang, ok chưa? Quất luôn mã này cho em. Quất luôn mã này cho em cực kỳ ngon, sáng luôn, mất điện hay là các bác làm buổi tối chân ái luôn. Rồi tiếp tục một em này. Con này là con gọi là công suất sạc cao hơn này. Rồi, cần sáng phải nói cực sáng này. Nhà mình có nhiều pin, có thể tham khảo luôn. Con này lên cho em là mã đèn 84 bóng, tương ứng là 90W, 220.000 em Trang bao phí ship cho mọi người. Giá ngày hôm nay em còn phải nói là siêu rẻ để phục vụ khách hàng em luôn. Ngoài ra nhá, mọi người đang cần một em mã máy siếc mở bô lông. Rồi, gọi cho con này. Bô lông 3 đèn, bô lông 3 đèn nhá. Bình thường cái mã này người ta dán tem là để watt Makita thì gọi con 887 ấy. Đây, gọi cho em bô lông 3 đèn nhá. Đó, bô lông đầu rỗng nha, vừa siếc ốc vừa vít vừa tôn luôn cho em. Lực của nó là 320 Newton cho mọi người. Rồi, 3 đèn nếp rất là sáng, em gọi là 3 đèn. Bô lông motor bầu red động cơ không chổi than, có màu xanh, có màu vàng cho mọi người. Thích màu nào lựa màu đấy cho em. Chân pin phổ thông cho em mọi người nhé, chân phổ thông này. Giá sale khách hàng em nhé, 320.000. 320 em Trang có bao phí ship, bao phí vận chuyển. Đang cần một cái thân máy chân phổ thông về nhà ốc bán viết tôn quất bán này luôn. Con này là cái mã phải nói chất lượng cực kỳ ok nha. Được đánh giá là chất lượng nhất trong cái dòng gọi là tầm phổ thông này, thực sự luôn. Thế thiết kế này bán quá nhiều luôn này mà chưa có bảo hành đâu ạ. Đó, quá ok luôn. Rồi, tiếp tục mọi người cần một con vít thì đây, tham khảo luôn. Wow, 2 mã vít của dòng Hucam. 2 mã vít của dòng Hucam. Giá đang rất là rẻ luôn. Phải nói là giá rẻ beo giặt mây trôi mọi người ơi. Vít của Hucam nha, Hucam là thương hiệu hàng công ty, bảo hành 6 tháng cho mọi người. Đây, chất lượng cực kỳ luôn mà 2 màu nhá. Con này là một mã nhưng mà nó có 2 màu. Có màu xám này và có màu nâu cà phê. Thì con này là con mã C1CV-X2i. Đó hai mọi người ơi, chuyên vít chuyên tôn nhá. Muốn giữ vít chắc chắn lấy mã này cho em. Giá sale mọi người 400.000 em Trang bao ship. 400.000 là bao phí ship, bao phí vận chuyển phục vụ khách hàng em. Thì ngày hôm nay này mọi người cần mua thân máy này, hay cần mua combo cả bộ đó quất luôn giúp em. Một thân máy cộng với một khối pin bất kỳ là em Trang có tặng sạc cho mọi người. Hoặc mua 2 pin là cũng tặng một sạc luôn. Giá ngày hôm nay đúng là bao rẻ luôn. Từ chuyên vít, từ bu lông rồi từ đến mã máy khoan máy mài luôn. Thì khách hàng có nhu cầu mã nào alo trực tiếp cho em Trang qua các đầu số nhà em. Đó là 0929 này 826628 hoặc 0369 826628 nhá. Cửa hàng em ở Lý Nhân Hà Nam thì các sếp ở gần có thể qua trực tiếp cửa hàng để xem hàng, test hàng và mua hàng ạ. Và em xin chào tất cả các bác ạ.